Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế ngày 13 tháng 10 của FBNC với những thông tin nổi bật sau đây. Đàm phán thất bại, Trung Quốc đổ lỗi cho Ấn Độ và ẩn ý muốn gặp nhau trên chiến trường vùng biên giới. New Delhi phản ứng như thế nào? Cùng lúc đó, Ấn Độ lại cùng 3 thành viên khác của Bộ Tứ Kim Cương huy động giang chiến hạm hung hậu tập trận đối đầu Bắc Kinh. Tại Biển Đông, Trung Quốc tung ra siêu cảm biến nặng 1,4 tấn để tìm hiểu sóng ngầm nguy hiểm dưới vùng biển này. Ý đồ đằng sau là gì? Mặt khác, Trung Quốc yêu cầu Mỹ trả lời 3 nghi vấn về tai nạn tàu ngầm ở Biển Đông. Ở eo biển Đài Loan, liệu Trung Quốc đã đủ sức hủy diệt các căn cứ chiến lược phía đông hòn đảo? Thiếu tướng Đài Loan kêu gọi tăng cường hợp tác với tuần duyên Mỹ. Một số tin nóng khác, lãnh đạo Triều Tiên nói phát triển vũ khí để phòng vệ, không phải kích động chiến tranh. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố giọt nước đã tràn ly, sắp mở chiến dịch quân sự mới ở Syria. Afghanistan muốn thiết lập quan hệ tốt đẹp với cộng đồng quốc tế. WHO khuyến cáo tiêm mũi vaccine tăng cường cho người suy giảm miễn dịch. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Trung Quốc hôm 11 tháng 10 cáo buộc Ấn Độ nêu ra những đòi hỏi vô lý và không thực tế, dẫn đến thất bại đàm phán về giảm căng thẳng ở biên giới trên dãy Himalaya, sau khi cuộc đối thoại cấp cao của tướng lĩnh hai nước lần thứ 13 đã đi vào bế tắc trong ngày Chủ nhật vừa qua. Theo Thượng tá Long Xiaohua, phát ngôn viên Bộ Tư lệnh Chiến khu phía Tây của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA, cuộc đàm phán diễn ra ở phần lãnh thổ Trung Quốc, giáp biên giới Mondo-Chusun. Ông Long nói, Trung Quốc đã hết sức nỗ lực để xoa dịu căng thẳng biên giới và cố gắng chứng minh sự chân thành để duy trì mối quan hệ của quân đội hai nước. Tuy nhiên, Ấn Độ khăng khăng nêu rõ những yêu sách phi lý và không thực tế, khiến đàm phán rơi vào ngõ cụt. Phát ngôn viên POA tuyên bố, ông Long khẳng định, Trung Quốc kiên quyết bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ, kêu gọi Ấn Độ hãy trân trọng hiện trạng ở vùng biên giới mà khó khăn lắm hai bên mới đạt được như hiện nay. Bắc Kinh kêu gọi New Delhi tuân theo những thỏa thuận đã ký giữa chính phủ và quân đội hai nước. Trong khi đó, thời báo Hoàn Cầu, ấn phẩm của chính phủ Trung Quốc tuyên bố rằng lực lượng biên giới của POA sẽ cảnh giác cao độ, sẵn sàng cho các vụ chạm trán tiếp theo. Căng thẳng biên giới Ấn Trung lên tới đỉnh điểm vào tháng 7 năm ngoái, lúc xảy ra cuộc đụng độ thảm khốc nhất trong vòng nửa thế kỷ, khiến binh lính hai nước đều có thương vong. Kể từ đó, 17 tháng và 13 vòng đàm phán đã trôi qua, những căng thẳng không thể lắng dịu mà cứ mãi leo thang. Mùa hè này, quân đội Ấn Độ đã tiến hành các biện pháp khẩn cấp để tăng cường phòng vệ dọc theo đường biên giới dài hơn 800 km trên dãy Himalaya. Trong năm ngoái, Ấn Độ tăng gấp 3 lần số binh sĩ ở miền đông Ladakh lên tới hơn 50.000 quân. Nước này cũng chạy đua vận chuyển lương thực và khí tài lên các căn cứ ở độ cao hơn 4.500 m, bởi hầu như các vị trí này không thể tiếp cận vào mùa đông. Ấn Độ còn thông báo đội quân tấn công hàng vạn binh sĩ sẽ được chuyển nhiệm vụ từ biên giới với Pakistan sang biên giới giáp Trung Quốc. Quân đội Ấn Độ giờ đây đối mặt với thực tế nghiệt ngã mà họ đã lo sợ suốt gần 2 thập kỷ qua, đó là mắc kẹt giữa hai chiến tuyến nảy lửa với các bên hàng xóm. Và cả Ấn Độ, Pakistan lẫn Trung Quốc đều đã phát triển vũ khí hạt nhân. Ấn Độ ngày càng cảm thấy bị cô lập giữa vòng vây các đối thủ, nhất là sau khi tham gia vào Bộ Tứ Kim Cương cùng Mỹ, Nhật Bản và Úc, một liên minh mà Bắc Kinh cho là kiềm hãm lợi ích của họ. Giữa lúc 4 thành viên Bộ Tứ Kim Cương Mỹ, Nhật, Ấn, Úc đều có những hiềm khích riêng và lo ngại chung đối với Trung Quốc, Hải quân các nước vào hôm qua 12 tháng 10 đã bắt đầu giai đoạn tiếp theo của cuộc diễn tập hoành tráng thường niên Malabar trên vịnh Bengal. Theo Hải quân Ấn Độ thông báo, đây sẽ là cuộc tập trận chung đầu tiên của Bộ Tứ kể từ khi Mỹ Anh Úc ký Hiệp ước An ninh AUKUS vào ngày 15 tháng 9. Cuộc tập trận Malabar lần thứ 25 kéo dài 3 ngày. Đây là hoạt động thường niên từ năm 1992 do Ấn Độ và Mỹ khởi xướng, nhưng đã phát triển nhanh thành kỳ thao luyện tăng cường khả năng phối hợp tác chiến của Hải quân 4 nước. Giai đoạn 1 của cuộc tập trận năm nay do Mỹ dẫn đầu đã diễn ra từ 26 đến 29 tháng 8 ngoài khơi đảo Guam. Trong khi đó, giai đoạn 2 tại Ấn Độ sẽ tập trung xây dựng sức mạnh tổng hợp và tương tác của các lực lượng hải quân, đặc biệt tập trung vào tác chiến chống ngầm. Ấn Độ sẽ cử tàu khu trục INS Ranvijay, tàu khinh hạm INS Satpura, máy bay tuần thám biển P-8I và có thêm một tàu ngầm. Phía Mỹ gửi tàu sân bay USS Carl Vinson và các khinh hạm USS Lake Champlain, USS Stockdale tới tham dự. Lực lượng phòng vệ Nhật Bản tham gia với tàu sân bay trực thăng GS Kaga, lớp Izumo và tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường GS Murasame. Hải quân Hoàng gia Úc cử tàu khinh hạm Hamas Ballarat và tàu tiếp liệu Hamas Sirius.
Không gian và vũ trụ luôn là hai lĩnh vực rộng lớn mà con người muốn khám phá nhất. Trung Quốc với sự trỗi dậy mạnh mẽ về kinh tế và quân sự đang ráo riết đẩy nhanh nghiên cứu các vấn đề này để phục vụ nhiều mục đích khác nhau. Mới đây, các nhà khoa học Trung Quốc cho biết vừa thử nghiệm một thiết bị giám sát ở Biển Đông có thể cải thiện khả năng phát hiện các dòng chảy ngầm gây nguy hiểm cho tàu ngầm. Cụ thể, trên ấn phẩm Tiên phong khoa học trái đất số phát hành hôm 9 tháng 10, các nhà nghiên cứu cho biết bộ cảm biến 1,4 tấn do họ chế tạo có thể hoạt động ở đáy biển suốt nhiều tuần và phản hồi liên tục với tín hiệu từ tàu mẹ trên mặt nước. Giáo sư Dạ Vĩnh Cương và đồng nghiệp tại Đại học Hải dương Trung Quốc chia sẻ trên tạp chí rằng cảm biến sẽ thu thập một lượng lớn dữ liệu để giúp tìm hiểu rõ hơn về cơ chế hình thành sóng ngầm trong lòng biển. Loài sóng biển này xuất hiện nhiều ở Biển Đông và đặc biệt nguy hiểm. Chúng hình thành khi nước ở các mật độ khác nhau vượt qua dưới vực cạn dưới đáy biển, như sườn núi và tạo ra nhiễu động. Một số cơn sóng có thể trải dài hơn 100 km và nhanh chóng kéo tàu ngầm xuống độ sâu có thể khiến tàu bị vỡ. Hồi tháng 4, hơn 50 thủy thủ thiệt mạng trên tàu ngầm của Indonesia khi tàu đang diễn tập ở vùng nước phía bắc Bali. Mặc dù tai nạn vẫn đang được điều tra, quan chức Hải quân Indonesia cho rằng thảm kịch là do sóng ngầm gây ra. Ảnh vệ tinh cho thấy một đợt sóng như vậy xuất hiện ở khu vực vào thời điểm tai nạn. Mặt khác, Hải quân Mỹ cuối tuần trước thông báo tàu ngầm hạt nhân USS Connecticut bị hỏng sau khi va chạm với vật chưa xác định dưới Biển Đông. Con tàu phải nổi lên và di chuyển về căn cứ trên đảo Guam để sửa chữa. Mỹ không nói rõ chi tiết nhưng các nhà phân tích cho rằng tai nạn rất bất thường bởi tàu ngầm tấn công lớp Seaworth được trang bị các bộ cảm biến tối tân nhất. Dù vậy, đại dương vẫn vô cùng rộng lớn và nằm ngoài tầm hiểu biết của con người, nhưng Trung Quốc đang muốn hiểu rõ hơn đáy Biển Đông nhờ vào thiết bị theo dõi mới, có thể nhằm phục vụ cho mục đích dân sự và cả quân sự. Liên quan đến tàu ngầm Mỹ gặp nạn trên Biển Đông, Trung Quốc lại vừa lên tiếng gây thêm sức ép. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên hôm 11 tháng 10 kêu gọi Mỹ nên giải thích tường tận tàu ngầm USS Connecticut của họ đã đâm trúng thứ gì dưới đáy biển. Phát biểu của ông Triệu là để phản hồi yêu cầu bình luận của báo chí Trung Quốc về việc chuyên gia quân sự Nga Ivan Konovalov cho rằng lực lượng hải quân Mỹ lúc nào cũng thể hiện không chuyên nghiệp khi hoạt động ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Điều đó dẫn tới hàng loạt sự cố tàu ngầm và tàu mặt nước, bao gồm nhiều vụ va chạm có thương vong, theo chuyên gia Nga tuyên bố. Về việc này, ông Triệu khẳng định, chúng tôi sẽ lưu ý đến những lo ngại của phía Nga. Trung Quốc cũng bày tỏ quan tâm sát sao về vụ tai nạn của tàu ngầm Mỹ. Họ đã chần chừ 5 ngày mới thông báo về vụ việc. Điều đó thật vô trách nhiệm, bộc lộ thái độ trì hoãn, cố tình giấu giếm, dấy lên những nghi ngờ của cộng đồng quốc tế về ý đồ thật sự của Mỹ và những chi tiết của tai nạn. Ông Triệu nói thêm, Mỹ cần có trách nhiệm trả lời đầy đủ 3 câu hỏi sau. Tàu ngầm gặp nạn cụ thể ở vị trí nào? Nó có bị rò rỉ hạt nhân và gây ô nhiễm đại dương hay không? Liệu sự cố có ảnh hưởng an toàn hàng hải và hoạt động ngư nghiệp ở vùng nước xung quanh hay không? Được biết, tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân USS Connecticut của Mỹ đã cập bến căn cứ quân sự trên đảo Guam vào hôm 8 tháng 10 với 11 thủy thủ trên tàu bị thương. Trước đó một tuần, tàu ngầm tấn công nhanh lớp Seaworth này đã đâm phải một vật thể trong lúc đang lặn ở Biển Đông. Sự việc xảy ra hôm 2 tháng 10 nhưng được công bố vào hôm 7 tháng 10 để đảm bảo cho sự an toàn của tàu ngầm. Mỹ khẳng định sẽ điều tra toàn diện. Hải quân Mỹ thường xuyên điều chiến hạm, trong đó có tàu ngầm USS Connecticut, thực hiện nhiệm vụ ở Biển Đông nhằm thách thức tuyên bố chủ quyền phi lý và sự bành trướng của Trung Quốc ở vùng biển này. Gần đây, dư luận quốc tế đặc biệt quan tâm liệu chiến tranh ở eo biển Đài Loan có thể bùng nổ sau loạt hành động khiêu khích quá mức của Trung Quốc. Cụ thể là việc điều hàng trăm chiến đấu cơ áp sát Đài Loan trong 4 ngày ngắn ngủi. Lãnh đạo phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính dự báo Trung Quốc sẽ đủ sức tấn công chiếm đảo vào năm 2025. Liệu đây là sự lo lắng thái quá hay là những quan sát thực tế? Báo South China Morning Post cho rằng giới chức Đài Loan có cơ sở để lo ngại. Họ e rằng các căn cứ quan trọng nhất có thể bị Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA tấn công phủ đầu. Việc POA có thể điều động gần 150 chiến đấu cơ quần thảo xung quanh Đài Loan trong 4 ngày cho thấy không quân Trung Quốc giờ đây đủ khả năng gửi máy bay chiến đấu tấn công Đài Loan ở phía Nam và phía Tây Nam ngay lập tức nếu muốn. Các máy bay tham gia xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan vào đầu tháng 10 bao gồm 100 tiêm kích tấn công tiên tiến J-16, 20 tiêm kích Su-30, 18 oanh tạc cơ H-6, 7 máy bay săn ngầm Y-8 và 4 máy bay cảnh báo sớm KJ-500.
Nhà nghiên cứu Jae Chung thuộc Hiệp hội Tầm nhìn Chiến lược ở Đài Bắc cho rằng nếu có hơn 32 chiếc J-16 cùng lúc xâm nhập ADIZ, nghĩa là chúng xuất phát từ nhiều đơn vị khác nhau của POA, bởi vì mỗi phi đội POA thường chỉ có 24 đến 32 chiếc J-16. Điều đó cũng cho thấy POA đã có thể huy động hiệu quả J-16 từ nhiều đơn vị khác nhau và cùng phối hợp với máy bay ném bom, săn ngầm, cảnh báo sớm để hình thành nhóm tấn công hiệu quả. Qua những đòn răn đe đầu tháng này, POA muốn chứng minh rằng họ hoàn toàn có thể phát động tấn công ngay trong đêm. Theo ông Jae Chung nhận xét, chuyên gia nói thêm đêm 1 tháng 10, có đến 10 tiêm kích J-16 phối hợp với 2 oanh tạc cơ H-6 bay qua kênh Ba Sĩ ở góc Tây Nam ADIZ Đài Loan, sau đó bẻ lái tiến về góc Đông Nam. Hành động này cho thấy POA đang dòm ngó đến những căn cứ quân sự chiến lược ở bờ đông đảo Đài Loan. Những chuyến bay đêm cũng cho thấy POA đã sử dụng thuần thục hệ thống vệ tinh điều hướng bắt đầu thế hệ mới để dẫn đường cho phi đội tuần hành gần kênh Ba Sĩ. Ông Jae Chung kêu gọi giới chức Đài Loan cần quan tâm đúng mức về hành động Trung Quốc. Khi Bắc Kinh tỏ nhiều dấu hiệu cho thấy họ có thể triển khai nhanh tiêm kích từ các quân khu khác nhau, rồi tiếp đó tổ chức phối hợp thành từng nhóm chiến đấu đáng gờm. Hơn nữa, chuyên gia cho rằng POA đang tận dụng những chuyến bay khiêu khích để giúp phi công làm quen với hành trình bay, có thể hợp thành nhóm tác chiến nhanh hơn, sẵn sàng khi giao tranh bùng nổ trên thực tế. Báo South China Morning Post cho rằng lo ngại của tướng Đài Loan Khâu Quốc Chính về kịch bản Trung Quốc tấn công chiếm đảo năm 2025 là hoàn toàn có căn cứ. Không chỉ phát triển năng lực không quân áp đảo, POA còn đã biên chế 2 nhóm tác chiến tàu sân bay, tăng cường sức mạnh hải quân với các tàu ngầm hạt nhân Type 093 và tàu khu trục Type 075. Ngoài ra, tàu đổ bộ Type 075 chuyên chở trực thăng tấn công sẽ giúp POA gia tăng sức mạnh trên bộ, trên không và trên biển. Có thể nói Đài Loan đang trong thế thập diện mai phục, dù ý chí và sức mạnh của hòn đảo cũng không thể xem thường. Một số đại diện quân sự Đài Loan từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 10 đã có mặt ở bang Virginia, Mỹ để tham dự sự kiện thường niên Hội nghị Công nghiệp Quốc phòng Hoa Kỳ Đài Loan. Năm nay, Cơ quan Phòng vệ Đài Loan không gửi phái đoàn chính thức vì nguyên nhân dịch COVID-19. Phát biểu tại hội nghị, đại diện quân sự Đài Loan tại Mỹ, Thiếu tướng Yu Zhenfang đã giải thích rõ về bản chất mối đe dọa của Trung Quốc ở eo biển, mỗi lúc một leo thang. POA gần như ngày nào cũng điều chiến cơ xâm phạm ADIZ của hòn đảo. Ông Yu cho rằng tham vọng khuất phục và sáp nhập Đài Loan của Trung Quốc đang nhắm vào các mục tiêu cụ thể và trở nên thực tế hơn bao giờ hết. Ông Yu nhấn mạnh Đài Loan sẽ không khoanh tay chịu trói mà sẽ cải tiến liên tục hệ thống phòng thủ. Thiếu tướng cho biết một khi lực lượng dự bị động viên của Đài Loan chính thức thành lập vào tháng 1 năm 2022, lực lượng này sẽ có thể tham gia nhiều cuộc huấn luyện và trao đổi với tuần duyên Mỹ. Cũng theo ông Yu, các hoạt động tập trận phòng thủ chung và diễn tập mô phỏng trên máy tính đều đặc biệt quan trọng đối với hợp tác quân sự Mỹ-Đài Loan trong tương lai. Thiếu tướng Yu kết thúc bài phát biểu bằng lời kêu gọi Mỹ sửa chữa và duy trì cơ sở vật chất ở Đài Loan nhằm nâng cao khả năng của quân đội Đài Loan và tính cơ động của quân đội Mỹ ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Chuyển sang tình hình ở các điểm nóng khác trên thế giới, hôm 12 tháng 10, đứng bên cạnh những tên lửa lớn nhất của Triều Tiên, lãnh đạo Kim Jong-un tuyên bố đất nước của ông phát triển vũ khí là nhằm mục đích phòng vệ khi đối mặt với chính sách thù địch của Mỹ và cuộc chạy đua quân sự của Hàn Quốc. Theo hãng thông tấn nhà nước KCNA cho hay, ông Kim đã nhấn mạnh Bình Nhưỡng tăng cường sức mạnh quân sự hoàn toàn để phòng vệ, không phải để kích động giao tranh. Phát biểu của ông Kim đưa ra tại triển lãm phát triển quốc phòng, quy tụ nhiều loại vũ khí hùng hậu, bao gồm tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM Hwasong 16. Đây là ICBM lớn nhất của Triều Tiên, ra mắt trong cuộc diễu hành quân sự hồi tháng 10 năm ngoái, nhưng chưa phóng thử. Ông Kim tuyên bố chúng tôi không thảo luận chiến tranh với bất kỳ ai, thay vào đó luôn nỗ lực ngăn cản các cuộc chiến. Trên thực tế, chúng tôi chỉ tăng cường sức mạnh răn đe để bảo vệ chủ quyền quốc gia. Nhà lãnh đạo còn nói, Triều Tiên nhìn nhận kẻ thù lớn nhất của họ là chiến tranh, chứ không phải bất kỳ quốc gia nào. Sau bài phát biểu của ông Kim, một phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Hàn Quốc nói rằng nước này đang phối hợp với các cơ quan tình báo Mỹ để phân tích các loại khí tài xuất hiện trong buổi triển lãm, đồng thời tiếp tục giám sát chặt chẽ động thái của Bình Nhưỡng. Hai miền Nam Bắc Triều Tiên đang tăng cường chạy đua vũ trang khi liên tục phóng thử các tên lửa đạn đạo tầm ngắn và các khí tài hạng nặng khác. Gần đây, Hàn Quốc đã thử loại tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm đầu tiên của nước này và dự kiến bổ sung thêm nhiều vũ khí mới như tàu sân bay. Seoul cũng đã mua thêm tiêm kích tàng hình F-35 của Mỹ. Trong khi đó, Triều Tiên mạnh tay thúc đẩy chương trình tên lửa, thậm chí là bom hạt nhân. Mỹ đã bày tỏ đàm phán ngoại giao với Triều Tiên bất kỳ lúc nào, nhưng Bình Nhưỡng không tỏ ra sốt sắng. Họ nói Washington vẫn duy trì chính sách thù địch thông qua việc giữ nguyên các lệnh trừng phạt kinh tế tàn khốc và ráo riết hợp tác quân sự với Hàn Quốc. Hôm qua 12 tháng 10, Cố vấn an ninh quốc gia Hàn Quốc Su Hun đã tới Washington gặp gỡ người đồng cấp Mỹ Jake Sullivan để thảo luận về vấn đề Triều Tiên, dù đường dây nóng liên triều vừa nối lại, tình hình căng thẳng không dễ gì lắng dịu trong thời gian tới.
Tổng thống Tayyip Erdogan hôm 11 tháng 10 tuyên bố Thổ Nhĩ Kỳ kiên quyết loại trừ những hiểm họa bắt nguồn từ phía Bắc Syria. Ông Erdogan gọi đòn tấn công của phiến quân người Kurd YPG trong Chủ nhật vừa qua khiến 2 cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ thiệt mạng, chính là giọt nước làm tràn ly. Cụ thể, đòn tấn công do tên lửa dẫn đường từ khu vực Azov miền Bắc Syria tiến hành mà Bộ Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ cáo buộc do phiến quân YPG gây ra. Mặt khác, 2 vụ tấn công khác cũng gây nổ liên tiếp ở tỉnh Gaziantep và thành phố Jarablus. Sau chuỗi sự việc này, Thổ Nhĩ Kỳ bày tỏ không còn có thể kiên nhẫn nữa và đang chuẩn bị triển khai chiến dịch quân sự mới tại Syria. Cả Azov và Jarablus hiện nằm trong vòng kiểm soát của lực lượng nổi dậy do Thổ Nhĩ Kỳ hậu thuẫn kể từ khi Ankara tiến công vào Syria lần đầu tiên năm 2016 với nỗ lực quét sạch phiến quân Hồi giáo IS và phiến quân YPG ra khỏi lãnh thổ giáp với Syria. Ankara còn mở 2 chiến dịch biên giới khác chống lại nhóm phiến quân YGB. Ankara coi YPG là tổ chức bạo lực cực đoan, trong khi đó Washington lại coi YPG là đồng minh trong cuộc chiến chống IS tại Syria, bất chấp sự phản đối mạnh mẽ của Thổ Nhĩ Kỳ. Tổng thống Syria Bashar al-Assad đã nhiều lần kêu gọi các lực lượng nước ngoài ám chỉ lực lượng Mỹ và Thổ Nhĩ Kỳ phải chấm dứt hiện diện bất hợp pháp trên lãnh thổ của quốc gia Trung Đông này. Thủ lĩnh Hezbollah Seyyed Hassan Nasrallah hôm 11 tháng 10 lặp lại lời kêu gọi của chính phủ Liban phải nỗ lực thúc đẩy Mỹ nới lỏng lệnh cấm vận nhập khẩu nhiên liệu từ Iran, hướng tới giải quyết bài toán khủng hoảng năng lượng ngày càng trầm trọng. Nasrallah cho rằng chính phủ phải ưu tiên xử lý vấn đề thiếu điện. Thủ lĩnh Hezbollah chỉ trích tình trạng toàn bộ Liban chìm trong bóng tối bao trùm vì thiếu điện trong ngày 9 tháng 10. Sau khi 2 nhà máy điện lớn nhất nước này tạm dừng hoạt động, Nasrallah nói rằng điều đó cũng giống như cái chết lâm sàng của đất nước. Lực lượng Hồi giáo Shiite do Iran hậu thuẫn gần đây đã hợp tác với Tehran để nhập khẩu xăng dầu vào Liban kể từ tháng 8, khi cuộc khủng hoảng năng lượng bắt đầu đè nén nghiêm trọng nền kinh tế. Việc này diễn ra bất chấp lệnh trừng phạt của Mỹ đối với hàng hóa xăng dầu Iran. Trong khi đó, Thủ tướng Liban Nassif Mikati cho rằng việc vận chuyển từ Iran có thể đe dọa chủ quyền quốc gia của ông. Dù vậy, Iran đang tiếp tục gửi dầu cho Hezbollah thông qua cảng biển Maniyat ở Syria, sau đó dầu được xe tải chở về Liban. Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian trong chuyến thăm Beirut hồi tuần trước cho biết Iran sẵn sàng xây dựng 2 nhà máy điện ở Liban, một ở Beirut và một ở miền nam đất nước trong vòng 18 tháng tới. Trước những áp lực từ quốc tế yêu cầu đảm bảo quyền cho trẻ em gái và phụ nữ, quyền ngoại trưởng của Afghanistan đầu tuần này đã lên tiếng kêu gọi thế giới hãy cùng thiết lập mối quan hệ tốt. Tuy vậy, bộ này đã tránh đưa ra các cam kết chắc chắn về những điều kiện giáo dục trẻ em gái. Gần 2 tháng sau khi chính phủ cũ do phương Tây hậu thuẫn sụp đổ và Taliban nắm quyền lực, chính phủ tạm thời của phong trào Hồi giáo đang nỗ lực thúc đẩy xây dựng mối quan hệ với các nước để ngăn chặn cuộc khủng hoảng kinh tế thảm khốc. Tuy vậy, trong khi cộng đồng quốc tế tạo áp lực, Taliban vào tháng trước vẫn quyết định bậc học từ lớp 6 trở lên sẽ chỉ mở cửa trở lại cho nam sinh và cho đến nay, Taliban vẫn từ chối đưa ra lý do cho hành động của mình. Đáng nói, những điều kiện giáo dục bình đẳng cho trẻ em gái là những điểm sáng tích cực rõ ràng mà trong 20 can dự của phương Tây đã đem lại cho quốc gia Nam Á này. Do đó, chính quyền Taliban đang hứng bảo chỉ trích từ cộng đồng quốc tế. Quyền Ngoại trưởng Afghanistan Amir Khan Muttaqi cho biết, chính phủ Taliban chỉ mới cầm quyền được vài tuần nên không thể mong đợi họ sẽ hoàn thành ngay những cải cách toàn diện. Ông Muttaqi lặp đi lặp lại lời kêu gọi Hoa Kỳ dỡ bỏ hơn 9 tỷ đô la dự trữ của Ngân hàng Trung ương Afghanistan đang bị phong tỏa, nhưng vẫn khẳng định chính phủ có nguồn thu riêng từ thuế và nông nghiệp nếu quỹ vẫn bị đóng băng. Nói riêng về mối đe dọa từ các phần tử cực đoan đang hiện diện ở Afghanistan, ông Muttaqi khẳng định họ có toàn quyền kiểm soát đất nước và kể cả trấn áp các phần tử này. Thế nhưng bất chấp những tuyên bố cứng rắn của chính quyền Taliban, những cuộc tấn công vẫn đã xảy ra. Mới đây nhất, một vụ nổ kinh hoàng đã xảy ra tại một nhà thờ Hồi giáo Shiite ở phía bắc thành phố Kundu. Trong một thông tin đáng chú ý khác, người dân Bolivia đã xuống đường vào thứ Hai 11 tháng 10 để phản đối chính phủ của Tổng thống Bolivia Luis Arce khi các nhà lập pháp đang xem xét một luật mới sẽ trao cho chính phủ quyền điều tra tài sản cá nhân của công dân. Những người chỉ trích Tổng thống Arce đã phong tỏa các đường phố trong thành phố, trong khi các nhóm liên kết với đảng phong trào tiến lên chủ nghĩa xã hội MAS của chính phủ đã đoàn kết với Tổng thống. Người phát ngôn của Tổng thống George Richter cho biết các cuộc biểu tình nhằm gây bất ổn cho chính phủ của Tổng thống Arce. Nguyên văn ông nói rằng, sự phản đối này ảnh hưởng đến sự kích hoạt lại nền kinh tế của đất nước, thậm chí tạo thuận lợi cho những kẻ nổi loạn lật đổ Tổng thống Luis Arce Catacora. Những người biểu tình thì cho rằng việc trao quyền điều tra tài sản riêng của công dân mà không cần lệnh của tòa án là đáng chỉ trích. Giám đốc y tế Fernando Romero thì nói rằng Tổng thống Luis Arce Catacora đang đánh cắp nền dân chủ từ đất nước. Ông ấy đã đánh cắp công lý, đánh cắp quy trình hợp pháp và đánh cắp cả quyền để phản đối.
Hôm nay, Tổng thống đang cướp quyền sở hữu tài sản, quyền sống riêng tư của người dân Bolivia như bất kỳ quốc gia dân chủ nào trên thế giới. Chúng ta không thể trao quá nhiều quyền lực cho một tổng thống. Hãng hàng không Southwest Airlines hôm 11 tháng 10 thông báo họ kỳ vọng có thể vận hành lại bình thường các dịch vụ vào tuần này sau khi phải hủy bỏ hơn 1.900 chuyến bay vào cuối tuần trước, lấy lý do là thời tiết xấu và các vấn đề giao thông hàng không ở bang Florida. Cụ thể, dữ liệu từ các trang web theo dõi chuyến bay cho thấy Southwest Airlines đã hủy hơn 1.100 chuyến bay, tương đương 30% tổng số chuyến hàng ngày vào hôm Chủ nhật, hủy hơn 800 chuyến vào thứ Bảy và gần 350 chuyến vào thứ Hai 11 tháng 10. Hãng hàng không từ chối công bố số liệu chính thức, chỉ nói rằng số chuyến bay phải hủy bỏ chiếm đáng kể. Công đoàn phi công cũng từ chối trả lời nghi vấn liệu có phải họ đã đình công hay có động thái nào đó dẫn tới hủy hàng ngàn chuyến bay hay không. Website của công đoàn cho biết, khái quát vào hôm thứ Bảy, đã có một số khó khăn trong điều hành và phi công của hãng không thể tham gia làm việc. Alan Kasser, phó chủ tịch điều hành Southwest, đã trấn an các nhân viên vào hôm Chủ nhật rằng, mặc dù hãng gặp vấn đề trong cuối tuần qua, nhưng dự kiến sẽ không bị cản trở hay gián đoạn nghiêm trọng. Tổ chức Y tế Thế giới hôm thứ Hai 11 tháng 10 khuyến cáo rằng những người bị suy giảm miễn dịch nên tiêm thêm một liều vaccine COVID-19 tăng cường. Nhóm chuyên gia tư vấn chiến lược về tiêm chủng cho biết những người này vẫn có nguy cơ cao bị nhiễm bệnh dẫu đã tiêm chủng theo số mũi tiêm tiêu chuẩn. Đặc biệt, lời khuyên được ban hội thẩm khuyến nghị đối với vaccine của Trung Quốc là Sinopharm và Sinovac. Những người trên 60 tuổi nên tiêm thêm một liều vaccine thứ ba sau khi thực hiện khoảng 1 đến 3 tháng với 2 mũi tiêu chuẩn. Lời khuyên được trích dẫn bằng chứng trong các nghiên cứu ở Mỹ Latin. Hiện tại, khoảng 3,5 tỷ liều vaccine COVID-19 đã được sử dụng. Giám đốc Bộ phận chủng ngừa của WHO Kate O'Brien cho biết, ước tính có khoảng 1,5 tỷ liều được cung cấp trên toàn cầu mỗi tháng, đủ để đáp ứng mục tiêu tiêm chủng cho 40% dân số của mỗi quốc gia vào cuối năm. Tuy vậy, sự phân bổ đang diễn ra không đồng đều. Tổ chức Y tế Thế giới và khoảng 3/4 nhân viên chăm sóc sức khỏe toàn cầu hôm thứ Hai 11 tháng 10 đã kêu gọi các chính phủ đẩy mạnh hành động khí hậu tại Hội nghị thượng đỉnh của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP26, bởi nếu làm được, nó có thể cứu sống hàng triệu người mỗi năm. Báo cáo của Cơ quan Y tế Liên Hợp Quốc nêu chi tiết các hành động, bao gồm chuyển đổi trong mọi lĩnh vực như năng lượng, giao thông và tài chính. WHO đã từng công bố con số khoảng 13,7 triệu ca tử vong mỗi năm, tương đương khoảng 24,3% tổng số người trên toàn cầu, là do các rủi ro về môi trường như ô nhiễm không khí và phơi nhiễm hóa chất. Tuy vậy, không rõ chính xác có bao nhiêu trong số đó có liên quan trực tiếp đến biến đổi khí hậu. Bà Maria Neira, giám đốc Cơ quan Y tế, Môi trường và Biến đổi khí hậu của WHO nhấn mạnh, bất cứ điều gì bạn làm để giải quyết các nguyên nhân của biến đổi khí hậu, cải thiện chất lượng không khí sẽ mang lại lợi ích to lớn cho sức khỏe của người dân. Hãy để tôi nhắc đến con số khủng khiếp mà tôi luôn ghét nói đến. Cứ mỗi phút chúng ta có 13 người chết do tiếp xúc với ô nhiễm không khí. Điều phối viên của chương trình Sức khỏe và biến đổi khí hậu tại trụ sở của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, Diarmid Campbell-Landrum cho biết, biến đổi khí hậu cũng gây ra một số bệnh truyền nhiễm như sốt rét, gây tử vong ở một số khu vực có tình trạng nghèo nhất thế giới. Ông nhấn mạnh sức khỏe của chúng ta không thể là thứ đem ra đàm phán hay thương lượng. Ít nhất 9 người thiệt mạng ở miền Bắc và miền Tây Philippines, 16 người khác mất tích do mưa lũ và sạt lở. Đến tối qua 12 tháng 10, mưa lớn vẫn trút xuống liên tiếp do ảnh hưởng của bão Kombasu. Truyền thông địa phương báo cáo hơn 2.000 người đã phải di tản khẩn cấp, nhiều thị trấn và thành phố ngập lụt nghiêm trọng, gió lớn còn quật ngã cây cối, làm sập lưới điện, mực nước sông Chico trên đảo Luzon không ngừng dâng cao. Kombasu đổ bộ vào Philippines đêm thứ Hai với sức gió 100 km/h. Tổng thống Rodrigo Duterte đang cùng các quan chức chính phủ giám sát chặt chẽ tình hình thiên tai. Kombasu là cơn bão thứ 13 tấn công Philippines trong năm nay. Quốc gia này thường hứng chịu khoảng 20 cơn bão mỗi năm, gây mưa lớn và sạt lở chết người. Tây Ban Nha tưng bừng kỷ niệm lễ Quốc khánh vào ngày 12 tháng 10 với màn diễu binh truyền thống, có sự tham dự của các thành viên hoàng gia và Thủ tướng Pedro Sanchez. Cụ thể, nhà vua Philip và vương hậu Letizia đã chiêm ngưỡng màn diễu binh của hơn 2.000 binh sĩ ở Madrid, cùng với các quan chức chính phủ, chính trị gia đối lập và vận động viên tuyển Olympic Tây Ban Nha. Trước buổi lễ, Thủ tướng Sanchez đã đăng lên Twitter cho rằng sự kiện tập trung đông người và vô cùng rộn ràng, cho thấy Tây Ban Nha đã dần thoát khỏi đại dịch Covid-19. Ông Sanchez khẳng định, ngày 12 tháng 10 tái khẳng định những gì đoàn kết chúng ta, giúp chúng ta tạo nên xã hội tốt đẹp hơn, giữ vững Tây Ban Nha như một đất nước của lòng nhiệt tình, cởi mở và đa dạng. Hãy chúc tụng cho sự cam kết, đồng lòng, hợp tác và chủ nghĩa đa phương của chúng ta. Theo Reuters, hơn 2.600 binh sĩ đã diễu hành trên 115 xe quân sự, trong khi không quân và đơn vị nhảy dù cũng mang đến màn trình diễn mãn nhãn, với lá cờ Tây Ban Nha khổng lồ tung bay trên nền trời. Khung cảnh hoàn toàn trái ngược với ngày 12 tháng 10 năm ngoái, khi quy định hạn chế Covid-19 khiến lễ mừng Quốc khánh Tây Ban Nha phải hủy bỏ.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngay hôm nay để luôn đồng hành cùng với chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!